Hello, chào mọi người. Hôm nay mình sẽ bình luận về chủ đề bình luận giữa trận đấu giữa Tottenham và Burnley. Sau trận đấu giữa Tottenham và Burnley trong khuôn khổ vòng 37 ngoại Anh sẽ diễn ra vào lúc 21 giờ ngày 11 tháng 5. Tottenham gần đây sa sút không phanh. Họ đang trải qua mạch 4 trận toàn thua, mới nhất là thất bại 2-4 trên sân của Liverpool. Lời gần nhất, đoàn quân của ông Pochettino được nếm trải cảm giác chiến thắng là trong trận vùi dập đội khách Nottingham Forest với tỷ số 3-1 ở vòng 32. Nhưng Tottenham có lý do để bào chữa những thất bại đó. 4 vòng đấu gần đây tại giải Ngoại hạng Anh, họ liên tiếp đụng 3 thành viên trong nhóm Big Six, cộng với đối thủ đang lên là Newcastle. Những trận thua liên tiếp khiến Tottenham hết hy vọng đua tranh tấm vé vớt dự Champions League mùa tới với Aston Villa. Họ tuy vẫn đang xếp ở vị trí thứ 5 tại bảng xếp hạng Premier League, nhưng đã bị đội chủ sân Villa Park bỏ xa tới 7 điểm, trong khi giải đấu chỉ còn 2 vòng đấu. Nhưng như thế không có nghĩa là Tottenham không còn động lực để ra sân. Gà trống động thậm chí đang khao khát một chiến thắng để khép lại chuỗi ngày buồn. Với việc chỉ phải đụng đối thủ đang có nguy cơ rớt hạng là Burnley, lại được đá sân nhà, cơ hội có được 3 điểm của thầy trò Pochettino là rất cao. Burnley không xứng tầm đối thủ với Tottenham. Họ hiện đang xếp thứ 2 từ dưới lên sau 24 điểm sau 36 vòng đấu. Và nếu nhận thất bại trước gà trống vào cuối tuần này thì họ sẽ trở lại giải hạng nhất. Về tổng lực lượng giữa hai đội tuyển Tottenham và Burnley, Burnley sẽ mất 6 cầu thủ gồm Esteve, Kelso, Anakin, Redmond, Bayer và Ramsey. Lực lượng vốn rất mỏng, đội khách sẽ khó tìm ra cầu thủ phù hợp để lấp đầy những khoảng trống. Tottenham cũng gặp vấn đề tương tự. Họ mất Davies, Timo Werner, Udogie, Solomon ở trận chiến cuối tuần này. Tuy nhiên, lực lượng của gà trống khá hùng hậu, nên những sự vắng mặt đó không phải vấn đề nan giải của huấn luyện viên Pochettino. Tottenham dự kiến ra sân đội hình 4-2-3-1 gồm Vicario, Skip, Van der Ven, Romero, Boro, Sa, Bissouma, Johnson, Maddison, Son và Richarlison.